Người phụ nữ vừa kết hôn, đã bán hết của hồi môn và tài sản nhà chồng. Ai cũng nghĩ cô ấy sẽ ôm tiền bỏ trốn. Nhưng cô lại mua về một xe đầy dược liệu. Có những dược liệu này cho cha mẹ. Tôi có thể mở một phòng khám nhỏ. Sau này chúng ta sẽ kiếm tiền thật nhiều. Hừ, một kẻ ngoài nghề mà cứ tỏ ra hiểu biết. May mắn chữa được vài người. Lại tưởng mình tài giỏi lắm, coi chừng sớm muộn gì cũng gây họa. Rồi phải trả giá. Đi mà chịu phạt đi. Anh không giúp thì thôi. Còn nguyền rủa tôi nữa. Nếu còn nói thêm, tôi sẽ khiến anh câm miệng luôn. Nhìn cây kim lớn trong tay Cố Nam Chi, Đỗ Quế Vinh hoảng sợ chạy mất. Thấy anh ta chạy ra ngoài sân, Cố Nam Chi không khỏi nhíu mày. Đỗ Quế Vinh lười đến mức nằm lì trên giường. Sao hôm nay lại chịu ra ngoài thế này? Trong nguyên tắc, anh ta từng khiến Tạ Kiến Bang bị tổn thương. Chẳng lẽ giờ đã bắt đầu rồi sao? Nghĩ đến đây, Cố Nam Chi lặng lẽ đi theo. Chốc lát sau, Đỗ Quế Vinh dừng lại ở một nhà máy bỏ hoang. Quan sát xung quanh một lượt, xác định không có ai, mới chui vào trong. Nhìn dáng vẻ này, chẳng giống đi làm chuyện tốt chút nào. Nếu nhớ không nhầm, bên trong hình như có một tầng hầm. Để xác minh linh cảm của mình, Cố Nam Chi chỉ còn cách nhón chân xuống tầng hầm. Nhưng vừa bước xuống, đã nghe thấy tiếng một người đàn ông. Quế Vinh, bảo bối, cưng của anh. Xong rồi, linh cảm thành sự thật. Giờ phải làm sao? Tạ Kiến Bang bị lừa rồi. Gia đình của Tạ Nguyên Bảo sắp tiêu tán mất thôi. Đừng gọi tôi là bảo bối, Trần Đại Trụ. Anh xem anh làm cái gì thế này? Chẳng phải anh nói có thể xử lý cái đứa Tạ Như Vân đáng ghét kia. Đổi cho tôi một người dễ bảo để sai khiến sao? Giờ thì hay rồi, Tạ Như Vân vẫn ổn, vẫn ở nhà họ Tạ khiến tôi khó chịu. Anh lại rước về cái tên Cố Nam Chi. Hắn đâu phải kẻ tầm thường. Hắn rõ ràng là một ông tổ, giờ cả nhà họ Tạ nâng niu hắn. Chỉ thiếu điều để hắn ngồi lên đầu tôi thôi. Hôm nay anh phải giải thích cho tôi. Tôi giải thích thế nào đây? Tôi đã làm theo lời cô nói. Tìm người thay thế cho Tạ Như Vân. Cố Kiến Quốc, tên vô dụng đó, vừa thấy đã mê ngay. Cô của cô còn nhanh nhẹn hơn. Chưa kịp xúi Cố Kiến Quốc đi cầu hôn, hắn đã tự mình đề xuất. Ai ngờ được, đến tay Cố Nam Chi lại xảy ra vấn đề. Thật sự tức chết tôi mất. Nhưng cô đừng lo, tôi đã nghĩ ra cách khác để đối phó hắn. Quế Vinh, cô ngày nào cũng nổi giận lớn vậy. Sao da mặt vẫn đẹp thế? Vì tôi luôn dùng mặt nạ dưỡng ẩm vô hình UC này. Giá ưu đãi cực tốt, gói đầy đủ 24 miếng, dùng mỗi ngày cũng không tiếc. Nó chứa 2 loại axit hyaluronic, giúp da giữ nước lâu dài. Mỗi lần đắp xong, da như được bơm đầy nước. Kết hợp thành phần phục hồi đa tầng, giảm đỏ và nhạy cảm hiệu quả. Mỗi ngày dành 10 phút, chăm sóc bản thân một chút, da mặt đẹp lên, người cũng trông rạng rỡ hơn. Thì ra là vậy. Cố Nam Chi nghe đến đây, như bị sét đánh ngang tai. Hóa ra là thế. Đây mới là sự thật về bi kịch của tôi và Tạ Như Vân trong sách. Tôi biết Đỗ Quế Vinh không tốt, nhưng không ngờ cô ta xấu xa đến mức này. Thông đồng với kẻ khác để hại em dâu mình. Lại chọn Cố Kiến Quốc, tên vô dụng đó. Cô ta đẩy Tạ Như Vân vào hố lửa, ép cô ấy vào đường cùng. Khác gì giết người đâu. Cố Nam chỉ tức giận tột độ, chẳng buồn nhìn thêm, cũng không muốn nghe những lời bẩn thỉu của họ. Cô giận dữ chạy về nhà. Dưới ánh mắt ngỡ ngàng của Tạ Kiến Bang, cô nhổ một sợi tóc của anh ta, rồi nhổ thêm một sợi của Tạ Nguyên Bảo. Tự nhốt mình vào phòng Tạ Chấn Đình, rồi lập tức vào không gian phòng thí nghiệm. Trong phòng thí nghiệm của cô có thiết bị kiểm tra gin. Tôi muốn xem thử Đỗ Quế Vinh đã lừa Tạ Kiến Bang bao lâu, lừa sâu đến mức nào. Mê mông, hình như cô ta vừa xuất hiện, sao lại biến mất ngay thế nhỉ? Cô ta làm thế nào được vậy? Chẳng lẽ cô ta là ninja của đảo quốc? Cố Nam Chi ở trong không gian phòng thí nghiệm suốt 2 tiếng, cho đến khi Tạ Mà gõ cửa gọi ăn cơm, cô mới bước ra khỏi không gian.
Lại nghe thấy tiếng cô ta xuất hiện từ hư không. Tạ Chấn Đình sững sờ. Một lần thì là ảo giác, nhưng 2 lần thì sao? Nếu cô ta có khả năng kỳ bí như vậy, thì không chỉ đơn giản là nguy hiểm. Cô ta nguy hiểm đến mức khó tin. Hoàn toàn không biết Tạ Chấn Đình hoang mang thế nào. Cố Nam Chi không thấy Đỗ Quế Vinh ở bàn ăn, không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Không gặp cũng tốt. Nếu thật sự gặp cô ta, tôi sợ mình không kiềm được mà lao vào, xé tan người phụ nữ độc ác đó. Dù đã xác định Tạ Nguyên Bảo là con của Tạ Kiến Bang, nhưng có một người mẹ độc ác như vậy, gia đình của Tạ Nguyên Bảo chắc chắn không yên. Đỗ Quế Vinh đâu rồi? Sao không thấy cô ta đâu? Cô ta đang ăn một mình ở nhà phía Tây. Chúng ta không quan tâm cô ta. Cô ta ăn phần cô ta, chúng ta ăn phần chúng ta. Đúng, chúng ta ăn phần mình. Gì cả, dì ăn rau dại đi. Chiều nay em với em gái vừa hái ở bờ sông, ngon lắm. Thơm lắm luôn. Ô, đứa trẻ đáng yêu thế này. Sao lại có một người mẹ như vậy? Tôi có nên tự ý quyết định sửa lại gin của Tạ Nguyên Bảo không nhỉ? Nghĩ thôi đã thấy tức. Hừ, ngày mai tôi bỏ tiền. Chúng ta mua thịt ăn. Không cho người ở nhà Tây ăn đâu. Cả nhà mình ăn riêng thôi. Như vậy không hay đâu. Cô ta muội thính như trò ấy. Nhà mình chiên rau mà cho nhiều dầu. Cô ta cũng biết. Chúng ta lén ăn thịt. Cô ta mà biết, chắc chắn sẽ làm ầm lên. Tôi bỏ tiền. Tôi mua thịt. Tôi quyết định. Cô ta thích ầm ĩ thì cứ việc. Tôi chỉ hỏi anh ăn không thôi. Nhà có trẻ con. Trước đây thỉnh thoảng vẫn được ăn chút thịt. Nhưng từ khi đưa 500 đồng cho nhà họ Cố, nhà mình lâu lắm chưa ăn thịt. Thôi kệ, cứ ăn no một bữa đã. Chị dâu mời. Tôi ăn thoải mái luôn. Chị dâu mua nhiều chút nhé, ha ha. Được lắm, đáng khen, yên tâm, ăn no căng. Wow, có thịt ăn rồi. Mai được ăn thịt rồi. Vậy thì ngủ ngon thôi. Nói nhỏ thôi, ăn riêng thì đừng la to. Chúng ta lén lút vào làng. Đừng để ai biết. Dạ, nghe lời gì cả. Cố Nam Chi được tiếng nói cố tình hạ thấp của bọn trẻ làm ấm lòng. Nhưng nhìn Tạ Kiến Bang thật thà chất phác, cô không khỏi thở dài thương cảm. Tuy nói muốn cuộc sống thú vị, thì phải chấp nhận chút tổn thương. Nhưng tổn thương lớn thế này thì không cứu nổi. Đợi 2 người ly hôn xong, tôi sẽ giúp anh ấy kiểm soát, quyết tìm cho anh ấy một người vợ tốt. Loại tuyệt đối không ngược đãi Tạ Nguyên Bảo. Đánh định ý này xong, Cố Nam Chi đêm đó ngủ rất ngon. Còn Tạ Kiến Bang ở phòng củi lại trằn trọc khó ngủ. Từ lần cuối đề nghị ly hôn với Đỗ Quế Vinh, anh đã ngủ ở phòng củi suốt. Anh hai, sao anh chưa ngủ? Như Vân, em đến đúng lúc lắm. Em có thấy ánh mắt chị dâu nhìn anh hôm nay lạ lắm không? Mê mơ, lạ ở đâu? Khắp nơi đều lạ. Chị ấy còn nhổ tóc anh nữa. Có khi chị dâu thấy anh có tóc bạc nên mới giúp anh nhổ đi. Này, em đùa gì vậy? Chị dâu với em rẻ, làm gì có quan hệ mà nhổ tóc bạc chứ? Chị dâu nhà mình đâu phải người tùy tiện. Vậy anh còn suy nghĩ lung tung làm gì? Biết chị ấy là người thế nào, sao không ngủ sớm đi? Mai không làm việc nữa à? Tạ Như Vân liếc anh hai một cái, rồi quay người rời đi. Anh vẫn thấy chị dâu lạ lạ, chỉ là không có bằng chứng. Thôi, ngủ trước vậy. Sáng hôm sau, Cố Nam Chi dậy sớm mua thịt về nấu. Xuyên sách được nửa tháng, cô khám bệnh cũng kiếm được chút tiền. Công khai hay âm thầm đều hỗ trợ gia đình. Gia vị trong nhà cô cũng sắm đầy đủ, nên chẳng mấy chốc, mùi thịt kho thơm nừng bay ra. Những người ở hậu viện nhà họ Tạ như từ Hương Linh đều không kìm được mà hít hà. Mê mơ, thơm quá, tiền viện đang làm gì ngon vậy? Con phải hỏi sao nổi, chắc chắn là đang nấu thịt. Người còn thơm hơn thịt ở nhà hàng quốc doanh. Không biết họ làm kiểu gì nữa. Triệu Kiệt và mọi người thèm thuồng nhìn về tiền viện. Ngay cả từ Hương Linh cũng không nhịn được mà nuốt nước miếng.
Hương Linh, cậu muốn ăn không? Cậu muốn thì tớ đi tiền viện mua cho cậu. Được không? Nhưng tớ không có tiền. Có gì mà không được? Cậu không có tiền không sao? Tớ có, mẹ tớ vừa gửi tiền cho tớ. Nói xong, cô gái đi về phía tiền viện. Người này tên Vương Uyển Ngưng. Cô là bạn học của Từ Hương Linh. Cô ấy tốt bụng. Hồi ở trường thường hay chăm sóc Từ Hương Linh. Đến tiền viện, Vương Uyển Ngưng nói rõ ý định. Nhưng mẹ Tạ và mọi người không đồng ý ngay, mà cùng quay sang nhìn Cố Nam Chi. Dù sao cũng nấu nhiều, bán cho cô ấy một bát đi. Tôi nhớ Vương Uyển Ngưng này. Trong nguyên tắc là người ủng hộ số 1 của Từ Hương Linh ở quê, nhưng không sống đến ngày về thành phố. Ôi, nghĩ đến kết cục của Vương Uyển Ngưng, Cố Nam Chi không nhịn được mà bóng gió nhắc nhở. 2 đồng một bát thì thôi. Ăn không hết thì ngâm trong giếng. Mai ăn tiếp. Ở quê không như thành phố, ăn ngon khó, hiếm khi có chút dinh dưỡng. Nhìn cậu gầy thế này, cha mẹ cậu mà thấy chắc sót lắm. Tôi biết rồi, cảm ơn chị. Nói xong, Vương Uyển Ngưng để lại 2 đồng. Bưng bát thịt kho rời đi. Vương Uyển Ngưng vừa đi, Tạ Kiến Bang như phát hiện ra điều mới lạ. Lao nhanh đến trước mặt Cố Nam Chi. Chị dâu, thế này cũng kiếm tiền được sao? Một bát thịt cùng lắm nửa cân. Tính 1 cân thịt nấu ra nửa cân. 1 cân thịt heo giá bao nhiêu đâu? 1 đồng, trừ tiền gia vị vẫn lời. Vậy cũng kiếm được đấy. Ồ, hay lắm. Xác định rồi, Tạ Kiến Bang đúng là có tố chất làm ăn. Vậy sau này tôi sẽ dạy anh công thức thịt kho. Tôi còn nhiều công thức khác, đưa hết cho anh. Lúc rảnh anh tự nghiên cứu nhé. Tạ Kiến Bang chưa kịp cảm ơn, cửa nhà phía tây bị Đỗ Quế Vinh đạp tung. Nấu thịt mà không mang cho tôi trước. Muốn giấu tôi ăn một mình đúng không? Nhìn ý định ăn riêng bị lộ tẩy, mặt mẹ Tạ và mọi người hơi khó coi. Tốt lắm, quả nhiên tôi đoán đúng. Tôi là người sinh trào lớn cho nhà họ Tạ. Cả nhà đúng là chẳng có lương tâm. Đến chút thịt cũng không định cho tôi ăn. Đỗ Quế Vinh vừa nói, vừa lao lên đẩy mạnh Cố Nam Chi ra. Để xem các người ăn riêng thế nào, tôi sẽ lấy hết. Xem các người ăn gì. Chẳng ăn được gì đâu. Bị đẩy mạnh, Cố Nam Chi tức giận, quay đầu chạy đi vào kho phía sau nhà. Đỗ Quế Vinh lấy hết thịt, quay lại, một lưỡi liềm kề vào cổ cô ta. Bỏ xuống. Không bỏ thịt xuống, tôi sẽ khiến cô hối hận.